Chủ tịch Tập Cận Bình tuyên bố đập nát nỗ lực đòi độc lập cho Đài Loan. Mỹ Nhật tập trận tuyệt mật chuẩn bị cho khả năng tham chiến chống Trung Quốc ở eo biển. Ông Putin tuyên bố nếu Nga nhấn chìm tàu Anh thì cũng không làm bùng nổ Thế chiến thứ ba. Ông Trump tiếp tục ẩn ý về tái tranh cử 2024 khi đến thăm biên giới miền Nam. Tại Bỉ, hơn 400 người di cư từ thực khâu miệng để kêu gọi chính phủ chú ý. Cụ ông người Pháp khẳng định đã đi khắp thế gian, ghé thăm 251 quốc gia và vùng lãnh thổ. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hôm 1 tháng 7 kêu gọi thống nhất hoàn toàn hòn đảo tự trị Đài Loan. Ông thề sẽ đập nát mọi nỗ lực đòi độc lập cho hòn đảo. Phát ngôn mới đây của ông Tập thể hiện thái độ cứng rắn nhân kỷ niệm 100 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc. Trung Quốc luôn xem Đài Loan là một phần lãnh thổ, và Chủ tịch Tập là lãnh đạo tung ra nhiều hành động răn đe mạnh mẽ nhất đối với tuyên bố chủ quyền của hòn đảo, bao gồm điều động tiêm kích và máy bay ném bom liên tục xâm phạm vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan. Mới đây phát biểu tại quảng trường Thiên An Môn, ông Tập khẳng định giải quyết vấn đề Đài Loan và tiến tới thống nhất toàn bộ lãnh thổ là nhiệm vụ lịch sử trọng đại của Đảng và là khát vọng chung của tất cả người dân Trung Quốc. Trong khi đó, theo Reuters, hầu hết người dân Đài Loan quyết tâm chống lại tham vọng thống trị của Trung Quốc. Chính quyền Đài Loan nói rằng chỉ có người dân hòn đảo mới có thể quyết định tương lai của Đài Loan và sẵn sàng đáp trả sức ép từ Bắc Kinh. Mỹ tiến hành nhiều cuộc tập trận chung với kịch bản chống lại Trung Quốc tấn công Đài Loan. Theo báo Financial Times dẫn lời các quan chức Lầu Năm Góc cho biết, theo 6 quan chức giấu tên, bắt đầu từ những tháng cuối cùng trong nhiệm kỳ cựu Tổng thống Donald Trump, Mỹ và Nhật Bản đã lập kế hoạch rất nghiêm túc đối với khả năng bùng nổ xung đột ở eo biển. Washington và Tokyo còn bí mật tiến hành nhiều cuộc tập trận mô phỏng trên máy tính, đồng thời diễn tập chung trên Biển Đông và Biển Hoa Đông. Bên cạnh đó, giới chức quốc phòng Mỹ Nhật còn thảo luận về cơ sở pháp lý để có thể tham chiến ở eo biển nếu giao tranh thật sự xảy ra. Đặc biệt khi Tokyo gần đây thể hiện cam kết mạnh mẽ hơn về can thiệp quân sự, Washington cũng đã nghiên cứu để có thể khai thác triệt để ưu thế từ các căn cứ không quân ở Nhật Bản. Các quan chức Mỹ-Nhật cũng kêu gọi thiết lập một cơ chế ba bên với Đài Loan nhằm trao đổi nhanh thông tin về động thái của Hải quân và Không quân Trung Quốc. Tổng thống Vladimir Putin trong buổi trả lời công chúng hôm qua ngày 30 tháng 6 đã nhắc đến khả năng chạm trán trên biển giữa Nga với Hải quân Anh. Tàu khu trục Defender hồi tuần trước đã đi qua vùng nước ngoài khơi bán đảo Crimea mà Nga tuyên bố chủ quyền, trong khi phương Tây cho rằng đây là lãnh hải của Ukraine. Bình luận về việc này, Tổng thống Putin nói, đầu tiên đó là một hành động khiêu khích, rõ ràng là như vậy. Các bạn đã lo rằng thế giới đang trên bờ vực của cuộc đại chiến thứ ba. Dĩ nhiên là không. Ngay cả khi chúng ta đánh chìm tàu khu trục của Anh gần bán đảo Crimea, thế giới cũng không rơi vào đệ tam thế chiến. Bởi vì những ai muốn bắt đầu cuộc chiến này đều hiểu rằng họ không thể thoát ra với tư cách người chiến thắng. Ông Putin cũng nói không có lợi ích gì khi gặp người đồng cấp Ukraine khi mà Washington, Paris và Berlin vẫn giữ quyền kiểm soát các vấn đề nội bộ của Kiev. Trong khuôn khổ cuộc tập trận quy mô lớn gió biển năm 2021, Mỹ và Ukraine hôm 30 tháng 6 đã diễn tập không quân ở khu vực phía nam Ukraine. Nội dung diễn tập bao gồm nhả dù với các khí tài như trực thăng Mi-14 và Mi-8, máy bay cường kích Su-25 và tiêm kích Su-27. Ukraine cho biết mục tiêu chính của diễn tập là đúc kết kinh nghiệm về khả năng phối hợp cùng nhau giữa hai quân đội hai nước nhằm duy trì hòa bình và ổn định ở khu vực. Cuộc tập trận gió biển diễn ra trong thời điểm căng thẳng sụp sôi giữa NATO và Moscow khi tàu chiến Anh vừa tiến vào Biển Đen khiến Nga có hành động răn đe mạnh mẽ. Đại sứ Nga ở Washington vào tuần trước cũng kêu gọi phương Tây hủy bỏ tập trận thường niên. Đồng thời, Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố đã triển khai hệ thống phòng không, bao gồm tổ hợp tên lửa S-400 và các máy bay ném bom, sẵn sàng đáp trả nếu binh sĩ NATO có hành động nguy hiểm trong lúc tập trận. Trong chuyến đi tới biên giới Hoa Kỳ-Mexico vào hôm thứ Tư ngày 30 tháng 6, cựu Tổng thống Donald Trump tiếp tục bày tỏ khả năng tái tranh cử năm 2024. Ông Trump hỏi ý kiến Phó Thống đốc bang Texas, ông Dan Patrick, liệu ông sẽ là người quản lý chiến dịch tranh cử nếu tôi cho khởi động nó một lần nữa. Ông có nghĩ rằng tôi nên tiếp tục điều đó? Ông Trump đưa ra vấn đề này khi đến thăm biên giới giáp Mexico ở bang Texas. Cùng tham gia chuyến thị sát còn có Thống đốc bang Red Iceberg. Cả hai đều chỉ trích gay gắt Tổng thống Joe Biden, cho rằng chính phủ thiếu nỗ lực xử lý cuộc khủng hoảng nhập cư. Trước đó, ông Trump từng tuyên bố người kế nhiệm Joe Biden đang hủy hoại nước Mỹ khi đảo ngược các chính sách nhập cư, đồng thời còn hủy bỏ dự án đường ống dẫn dầu Keystone XL.
Liên quan đến vụ sập nhà thảm khốc ở bang Florida, đã có thêm 6 thi thể được tìm thấy trong đống đổ nát vào ngày hôm qua 30 tháng 6, nâng tổng số nạn nhân tử vong đến hiện tại lên 18 người, bao gồm 2 trẻ em. Một tuần trôi qua, công tác tìm kiếm cứu nạn gần 150 người mất tích đã bước sang ngày thứ 6. Dù vậy, giới chức cho biết họ vẫn giữ kỳ vọng sẽ tìm thấy người sống sót. Trong lúc đó, cuộc điều tra nguyên nhân sập chung cư 40 năm tuổi với 12 tầng và 136 căn hộ vẫn đang được tiến hành. Cảnh sát hiện tập trung vào báo cáo năm 2018 của công ty tư vấn Morabito, xác định có nhiều lỗi kỹ thuật và hư hỏng ở tầng hầm để xe, cũng như ở bể bơi. Gần đây nhất vào tháng 4, Chủ tịch Ban Quản trị chung cư đã gửi thư cảnh báo các cư dân về phần móng nhà đang xuống cấp nghiêm trọng hơn, kêu gọi các chủ căn hộ nhanh chóng đóng góp tiền để sửa chữa, ước tính tổng chi phí bảo trì vào khoảng 15,5 triệu đô la trở lên. Thứ Năm tuần trước, bác sĩ Howard Leberian đang thực hiện phẫu thuật ở bệnh viện thì nhận được điện thoại yêu cầu hỗ trợ khẩn cấp ở hiện trường tòa nhà sập đổ thị trấn Surfside. Là thành viên của đội tìm kiếm cứu hộ đô thị Florida, bác sĩ Howard đã luôn có mặt ở hiện trường vụ sập nhà suốt hơn một tuần qua, sẵn sàng tư vấn chuyên môn cho các trường hợp cần cắt bỏ tứ chi hay các hỗ trợ y tế khác. Hiện chưa có nạn nhân được tìm thấy sống sót dưới đống đổ nát của bê tông cốt thép. Dù vậy, thị trưởng của Surfside, ông Sherbert Hess cho biết không bỏ rơi bất kỳ ai và kêu gọi đội cứu hộ tiếp tục đào bới dưới đống gạch vỡ. Bác sĩ Howard cho biết ông đang trải qua những ngày khó khăn nhất sự nghiệp khi chứng kiến hiện trường ngổn ngang và con số thương vong dự kiến tiếp tục tăng cao. Bác sĩ nói rằng tất cả mọi người ở đây đều cố gắng hết sức với nhiệm vụ của mình, tất cả đều 100% chuyên nghiệp. Chúng tôi có một đội ngũ cứu hộ với kỹ năng cao và sẵn sàng làm việc 24/7. Chúng tôi sẽ không nghỉ ngơi cho đến khi viên gạch cuối cùng được đưa ra khỏi hiện trường. Hơn 400 người di cư không có giấy tờ sống ở Bỉ nhiều năm đang tuyệt thực để kêu gọi sự chú ý của giới chức đối với cảnh ngộ của họ. Nhiều người đã tuyệt thực trong vòng 40 ngày kể từ hôm 23 tháng 5, một số người thậm chí còn khâu miệng lại và chỉ duy trì sự sống bằng cách truyền dịch. Hiện giờ những người di cư đang suy kiệt nghiêm trọng khi 40 ngày tuyệt thực đã trôi qua. Ông Ames, lãnh đạo của phong trào này, cho biết rằng người di cư mong muốn chính phủ sửa đổi luật giúp họ có được cuộc sống an toàn và ổn định hơn. Ông Ames phát biểu là những người không có giấy tờ nhưng chúng tôi đang làm việc đóng góp cho nước Bỉ suốt nhiều năm nay. Thỉnh thoảng tai nạn xảy ra và không có luật pháp bảo vệ chúng tôi. Chúng tôi không cảm thấy an toàn trong xã hội. Nhóm người tuyệt thực kêu gọi Bộ trưởng phụ trách vấn đề di cư, ông Sami Madi đến thăm và lắng nghe các thỉnh cầu của họ. Trong khi đó, Bộ trưởng Sami dù đối diện với nhiều áp lực trong chính phủ, vẫn tuyên bố sẽ không đàm phán với nhóm người di cư. Ông nói rằng họ đã được yêu cầu rời khỏi nước Bỉ nhiều năm trước nhưng vẫn bất chấp ở lại và làm việc trái phép suốt thời gian qua. Đợt sóng nhiệt tử thần ở Canada tiếp tục diễn biến nghiêm trọng, nhiệt độ tăng cao và xô đổ kỷ lục trong ít nhất 70 năm, theo Reuters dẫn lời các nhà khí tượng cho biết. Lytton, một thị trấn ở miền trung tỉnh British Columbia, đã ghi nhận nhiệt độ phá vỡ 3 kỷ lục trong tuần vừa qua, có lúc lên đến 49,5 độ C. Ít nhất 233 người dân tỉnh British Columbia tử vong liên quan đến nắng nóng từ ngày 25 đến 28 tháng 6. Trên khắp Canada, người dân cố gắng trú ẩn trong nhà để tránh cái nóng như thiêu đốt. Nhiều trường học đã đóng cửa, trong khi đó các công ty điện lực đối diện với áp lực lớn và giá khí tự nhiên đang tăng cao. Các cánh đồng trồng lúa mì và cải dầu ở nhiều thảo nguyên Canada cũng bị tàn phá nghiêm trọng, ảnh hưởng đến thị trường các mặt hàng nông sản này trên thế giới. Trong khi đó, ở Brazil, người biểu tình đã tưới sừng đỏ khắp đường phố thủ đô vào ngày 30 tháng 6, kêu gọi luận tội Tổng thống Jair Bolsonaro vì cách ứng phó tồi tệ trước đại dịch COVID-19. Làn sóng biểu tình mới đây nổ ra sau khi ông Bolsonaro sa thải một quan chức y tế liên quan đến yêu cầu điều tra thương vụ vaccine. Vụ việc càng cho thấy nhiều khuất tất trong cách chính phủ Brazil phản ứng với dịch bệnh. Trong khi nửa triệu người đã qua đời vì COVID-19, người Brazil càng thêm phẫn nộ khi chính phủ bỏ lỡ cơ hội thỏa thuận mua vaccine. Mặt khác, cuộc điều tra tham nhũng liên quan đến thương vụ vaccine giữa Brazil với Ấn Độ cũng đang được tiến hành. Trước đó, Tổng thống cực hữu Bolsonaro đã bị chỉ trích gay gắt vì xem nhẹ đại dịch, tuyên bố chống lại biện pháp phong tỏa, đề ra các phương pháp chữa trị COVID-19 không có căn cứ khoa học và còn nghi ngờ lợi ích của vaccine. Về phía mình, ông Bolsonaro tiếp tục khẳng định không làm gì sai trong nỗ lực chống lại virus corona. Còn tại Nga, nước này ghi nhận 669 ca tử vong liên quan đến COVID-19 trong ngày hôm qua 30 tháng 6, đánh dấu ngày có số bệnh nhân nhiễm virus qua đời nhiều nhất từ trước đến nay. Ngoài ra, chính phủ cũng báo cáo thêm hơn 21.000 ca nhiễm mới trong vòng 24 giờ qua, bao gồm 5.800 ca ở thủ đô Moscow. Số ca nhiễm tăng cao là do biến chủng Delta hoành hành, theo nhận định của giới chức y tế Nga. Hiện toàn nước Nga có hơn 5,5 triệu ca nhiễm và hơn 135.000 người tử vong, là vùng dịch lớn thứ 5 thế giới. Chuyển sang một thông tin khác, cụ ông Andrei Rugobro,
83 tuổi ngụ tại miền Đông Nam thủ đô Paris, Pháp cho biết ông đã đến thăm 251 quốc gia và vùng đất trên thế giới, bao gồm các quần đảo xa xôi và hẻo lánh nhất như Somaliland. Tôi nói điều này có vẻ buồn cười, nhưng để chu du thuận lợi, điều cần thiết không phải là các quyển sách hướng dẫn du lịch, mà bạn cần phải yêu mến mọi người và họ sẽ giúp đỡ bạn, trích lời ông cụ 83 tuổi bày tỏ. Nhà du hành rời nước Pháp lần đầu tiên vào năm 17 tuổi, sau đó đến làm việc trong nhà hàng ở Scotland. Từ đó ông du lịch xuyên châu Âu, đến Canada và bắt đầu hành trình khám phá khắp thế gian. Từ năm 1967 đến năm 1973, ông trải qua hành trình dài 400.000 cây số bằng cách đi nhờ ô tô, tàu thủy và máy bay, quyết tâm không chi tiêu quá $1 mỗi ngày. Tôi nhận ra bằng cách đi nhờ xe, tôi vẫn có thể tham quan cả thế giới, theo lời ông cụ người Pháp nói với Reuters. Hành trình của ông chỉ tạm dừng vào cuối thập niên 70 để về Pháp chữa bệnh kiết lỵ. Sau đó ông vẫn đi du lịch vòng quanh thế giới đến tận năm 2019, thời điểm cần phải ăn dưỡng bởi tuổi tác đã không còn cho phép cơn cuồng chân nữa. Ông cụ đã viết nhiều quyển sách, sản xuất phim tài liệu từ những bức ảnh và đoạn phim được chụp trên hành trình rất dài và rất xa của mình. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15 giờ hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.